Hello, Miss Linh. Hello, Okay. How have you been, Miss Linh? How have you been? Dạo này Pin. chị sao rồi? Dạo này chị sao rồi? Um, yes, I'm fine. Uh, what's the weather like today? Mm, it's sunny. Right. Do you like sunny weather? No, Okay. What is your favorite season? What is your um, season? You say mm, favorite season is my favorite, favorite, favorite season. Season là mùa ấy. Season. Remember? Okay, Miss Linh, what is your favorite season? I'm asking you. um, my favorite season In um, is winter. winter. Why do you like winter? Yes, I do. No, I mean why? Um, Why do you like winter? because I like living in such a cold, Cold cold, place. cold place. Cold place. Cold place. Okay. Yes. Okay, cool. So what will you do? What will you do in winter? What will you do winter? I like Mm, I like sleeping. Sleeping in winter. Yeah, absolutely. So do I. I love living in such a cold place in winter because um well living sleeping in such a cold place makes me sleep more and more. Okay. Okay, what else do you like to do in winter? Mm, What else do you like to do in winter? What áo nghĩa là sao? What else? Tức là chị còn thích làm tức là chị còn thích làm gì nữa ở trong mùa đông không? You just mentioned sleeping, and I'm asking you some other activities to do in winter. No, because tự ngủ nó thoải mái hơn. Uh, okay, yeah, because sleeping is comfortable. Sleeping is more comfortable, all right? Sleep, sleeping is more comfortable, com- or say more comfortable.
Thay vì nói comfortable, comfortable, four syllables in a word, right? Four syllables in a word. Instead of saying comfortable, you can say comfy, comfy to make it brief, short, okay. Thay vì nói comfortable, 4 âm tiết thì mình sẽ nói comfy. 2 âm tiết thôi. Nó có nghĩa là thoải mái. It's more comfy. Hơn. The thing is more comfy than other activities. Other activities ở đây có thể đề cập là gì? Playing football, playing basketball. These are that. Playing guitar, playing piano. So, activities such as playing cooking, okay, etc. You know that I hate cooking in the winter because when I serve a dish, when I serve up a dish, when I cook up the dish, I have to rinse my hand before I start cooking, right? So you know the water in winter is so cold. I hate touch water in the winter. That's why I hate cooking in the winter. Tại vì mùa đông ấy, cái nước của nó rất là lạnh, đúng không? Lạnh mà nấu ăn thì phải rửa tay, cho nên nó rất là cóng tay ấy, bị lạnh tay. Cho nên là em rất là ghét nấu ăn vào mùa đông. Ước gì có ai nấu cho vào mùa đông thì tốt. Nấu ăn thì thích nhưng mà rửa bát thì không. Okay. Yes. Rửa bát thì chúng ta có washing dishes. Washing dishes. Đấy. Okay. All right. So Miss Ling, before we start, I want to check. Let me share a screen and I will start. Okay, I will give you some accurate feedback about your assignment. Homework. Can you see the screen? Okay. Good one. Now, task 1, put the days of the week in the correct order. We have first Monday, second Tuesday, third is Wednesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday. Hello? Sorry? No. So there's error. Can you recognize that? Rồi. Em bị Việt Nam hỏi chị bị nhầm tẹo. Okay. Okay. Saturday is so Saturday is number 6. Because you know that Saturday is thứ bảy in Vietnamese, right? Cho nên chị viết 7 ở đây. Okay. Nhầm một. Không sao. Saturday ngày thứ 6 này, Saturday là ngày thứ 6 trong tuần, chị nhớ là ngày thứ 6 trong tuần. Và Sunday là ngày thứ 7 ở trong tuần. Là the 7th of the day of the 7th day of the week. 7th day of the week. Number 2, write about Zoe. Okay. So in all sentences here, let's use a pronoun she. On Tuesdays, she has music lessons. So this is an example. On Wednesday, she has played basketball. Okay. Cái này thì nó lại rơi vào phạm trù khác. Chúng ta không dùng has played thế này. Trừ trong trường hợp là ra là dùng has played này là không đúng về cái ngữ pháp nhỉ. Thì chúng ta sẽ có cái thì ấy, thì hiện tại hoàn thành thì chúng ta có là has played này. Phải chia ở phân từ 2 thế này cơ. Has played. Đúng không ạ?
Tuy nhiên là cái phần này mình chỉ cần dùng gì thôi, on Wednesday. Nó đã thể hiện là present simple rồi, nó thể hiện cái thì này là thì hiện tại đơn đúng không ạ? Hiện tại đơn. Cho nên là mình sẽ dùng là gì nhỉ? She. She does. No, we don't use she does here. We use does, okay, in the The interactive sentence. She. Thực ra trong tiếng Anh nó sẽ có hai cái loại mình cần lưu ý ở đây. Bình thường hiện đơn là mình sẽ chia luôn trực tiếp động từ. Chúng ta có she là okay, is she a singular or plural noun? Is she a singular or plural noun? Listen. um, Plural or singular. Singular là số ít đúng không ạ? Plural là số nhiều. Đấy. Singular, plural. Em hỏi cái she này nó là singular nữa. Nó là plural. Nào. singular số ít. Rồi, đúng rồi. Singular, đúng không? Chứ rồi, bây giờ xác định rồi. Đây là số ít. Thế thì động từ nó phải như thế nào đây? Động từ là gì? Động từ là play đúng không ạ? Play đúng không ạ? Rồi, thì mình sẽ chia nào. She. Is. Nếu chúng ta dùng is khi chúng ta không khi chúng ta thấy là không có động từ nào trong câu, chúng ta mới dùng to be thôi, đúng không? Trong câu thì mình sẽ hiện tại đơn á sẽ dùng một trong hai cái nào mà nó không có động từ mình dùng to be, cái nào có động từ rồi mình chia luôn động từ này, chúng ta sẽ có là she play. Remember, she plays basketball. Thôi. She plays basketball. Rồi, còn một cái nữa người nước ngoài hay sử dụng nhiều khi á, trong cái câu khẳng định nó vẫn dùng does. Tại vì sao? Tại vì nó dùng does để nhấn mạnh. Đấy. For example, chị có thể dùng cái này. She does she does play. She does play. She does play basketball. Say that. Như này. Đó. Thế thì trong cái phần này ta nhấn mạnh gì? Nhấn mạnh cái hành động là play basketball. Cho nên là phía trước play này nó dùng does và play này không chia nữa. Đấy. Đây là cái cách nhấn mạnh của nó. Tuy nhiên nó chỉ được dùng trong văn nói thôi. Trong văn nói. Nhưng mà trong văn viết chúng ta không dùng cái này. Chúng ta không dùng là she does play basketball thế này. Có thể nói thôi. She does play basketball. Trong văn nói chấp nhận được. Tuy nhiên trong văn viết chúng ta không dùng cái này nhé. Dùng cách đầu tiên thôi. She plays basketball. Rồi, rồi chị lưu ý cái phần này nhá. Đến buổi hôm nay rồi. Cái việc sai hiện tại đơn này không được sai quá một câu. Ok. Em hy vọng các câu sau em không nhìn thấy mấy cái nhưng mà em đã nhìn thấy rồi. Ok, cái bài này tí nữa về làm lại nha, tí nữa chị về làm lại nha. Làm lại cho nó nhớ. Rồi, number 3. Number 3. Thursday, on Thursday. Chị nhớ là khi mà nó để chữ S này đằng sau các cái từ chỉ cái ngày trong tuần ấy thì nó thể hiện cái hiện tại đơn nhá, nó có tính chất lặp lại ấy. Yeah, on Thursdays tức là tất cả các ngày thứ năm, các ngày thứ năm tức là ngày thứ năm tuần này, thứ năm tuần sau, thứ năm tuần sau nữa, như vậy, hiểu không? Đó. On Thursdays. Thì cấu trúc này là cấu trúc gì đây? She has swimming lesson. Okay. She has swimming lesson. Được. Cái này đúng, cái này đúng. Correct answer. Tại vì sao ạ? Tại vì là chúng ta dùng has. Đấy, dùng has, sau has là một danh từ có một cái gì đó, chỉ hiểu không? Cho nên mình mới dùng được. Còn nếu mà động từ mình phải chia luôn. Đó, như kiểu cái số phần câu 1 này. She has a music lesson. Được. Tiết học về âm nhạc, có một tiết học về âm nhạc, được. Chưa? Tuy nhiên là nếu mà mình vừa sử dụng has vừa sử dụng động từ thế này là không đúng. Okay. She has swimming lesson. Exact correct answer. On Friday.
on Fridays. She. Đây. Okay. How do you correct it? Rồi bây giờ she play she không, plays đúng rồi. She plays. Đọc rõ. She plays. she play She. she play She. Yeah. Okay. She plays volleyball. Plays. Number um, 5. volleyball là cái môn gì vậy? Volleyball là môn bóng chuyền. Bóng chuyền. Basketball là bóng rổ. Okay. Number 5. Number 5. Why do you use has to go? Has to go. It's just not grammatically correct, right? Have to recorrect it. How do you recorrect the sentence? Sửa lại như thế nào vậy? She goes to the back. The park. Goes to the park. Goes to the park là ra cái công viên ấy. On Saturday. She goes to the park. One more time. On Saturday. Now repeat after me. Okay, repeat after me. Bây giờ sẽ lặp lại theo em nhá. Bắt chước ngữ điệu này. On Saturday. On Saturday. She goes to the park. She goes to the park. Hiểu. She goes to the park. She goes to the park. She goes to the park. Rồi, thế thì cách luyện như thế nào? Bây giờ là mình để vừa luyện được ngữ pháp, vừa luyện nói được thì chị phải làm xong này, check các ngữ pháp và chị phải tập nói lại tất cả các câu mình viết. Đấy, đây là một cách để mình luyện cái pronunciation. Đó, mình phải chủ động luyện nhé. Mình phải chủ động luyện thì mình mới có thể nói tốt được. Đấy, còn bây giờ là cái sự giúp đỡ của em nó chỉ là một phần thôi. Căn bản là chị hết. Cố lên. Okay, number 3. Choose and write. We have Tuesday, 7 o'clock, June, Monday to August, Saturday, February. So we have at 7 o'clock, correct answer, 2 o'clock. In June, in August, in February, on Tuesday, Monday, and Saturday. Okay, that's all correct answer. Okay? Good. Rồi, cái phần này hết rồi. Cái phần sau đấy cô định. Go. 1 sentence. 2, 3. 3 incorrect answers. You have 1 correct answer. Cuối giờ anh gửi về nhà em gửi luôn. Okay. So let me mark for you for your paper. Mark your paper. So I put you 7 points. Keep up a good grade. 7 points. Và này chị sẽ được 7 điểm. Và cố gắng lần sau. Gắng được con người. Alright, so let's move on to this lesson. Now let's continue to learn weather. Alright. So in this lesson, the objective this lesson is to talk about weather. You can talk about weather and you are able to listen and understand conversation about weather. Bài học hôm nay thì chúng ta sẽ nói về thời tiết và có thể nói được về thời tiết đấy, trả lời các câu hỏi về thời tiết và chị sẽ nghe hiểu các cuộc hội thoại liên quan đến thời tiết. Yeah. Okay.
So look at these pictures here. Can you tell me what's the weather like in the first picture? What's the weather like? What's the weather like in the first picture? Is run run Run. What is run that? run Sorry, I don't get it. I don't get it. I don't understand. Run. What does it mean? nó Run. I figure out what you mean, but you try to pronounce the word correctly. is It's rainy or it's raining. We don't say run. Rain. red Yes, rain it's rainy. Now, look at the second picture. What's the weather like? What's the weather like in the second picture? is cold It's cold, right? Or it's snowy. Snowy. Trời đầy tuyết đấy. Chúng ta có là it's snowy. okay. Snowy. Okay. Now the last picture. What's the weather like? It's sunny It's sunny because you can see uh, see the sun, right? It's sunny. Sun falling down. Now, Miss Ling, how many seasons in your country? How many no, sorry, how many seasons in the country? không They are how many? Look at how many. You have to say the answer with a structure. They are seasons. How many seasons in your country? Bao nhiêu mùa trong nước bạn? they are seven There are how many? There are four or two seasons. Four seasons in my country. Yes, đúng rồi. Nhớ lại cho em cái cấu trúc là there are nhá. There. Và mình sẽ nói là there. There. Four. Số trước đến danh từ sau. Season in my country. Thế nhỉ? There are four seasons in my country. Okay, what are they? I'm curious. I'm nosy about four seasons in your country. What are they? Okay. I mean that. What are they? What are four seasons in your country? There are four seasons in my country. What are they? What are they? Em hỏi là what are they? Là đó là những mùa gì? Mùa ra Is there, there, there is là there are ấy. There are.
You can say that they are. Hoặc không thì nói viết tắt lại there, there, There. there, there. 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 Winter. Summer. Um, Fall. Fall. So let's Spring. spring, spring. Spring. 4 seasons. That's amazing. Well, in my area, you know that in the north of Vietnam, the south of Vietnam, southern part of Vietnam, there are only 2 seasons. And there are 2 seasons, which are dry and wet. So it depends, right? Now let's move on to vocabulary. Here we have to learn some vocabularies relating to temperature. Now, to talk about the temperature, the weather's temperature, you may apply some words here. For example, have degree, degree, Degree. degree. Okay, centigrade, centigrade. Centigrade. One more time, centigrade, Centigrade. grade, grade, Grade. centigrade, Centigrade. minus, Minus. humid. Humid. Is well, yeah, that's a way of saying that you can use humid, right? As another chance, another option, make it the speech you talk more attractive. Ta có thể dùng humid thay thế cho từ wet nhé. Từ humid nó sẽ hay hơn từ wet. Hai cái từ bằng nghĩa với nhau. Rồi chúng ta có degree, for example, today the weather is 32 degrees Celsius. When I talk about centigrade, say that well, the water always boils at 100 centigrade, -5 humid inside. Nhiều khi người ta nói về độ của trời ấy, nhiệt độ của thời tiết ấy, người ta sẽ thường chèn thêm cái cụm mà Celsius. Celsius. Rồi. Và lát nữa mình sẽ phân tích xem cái cách dùng như thế nào nhé. Tôi biết là lát nữa mình sẽ tiếp. Rồi, đầu tiên mình sẽ làm chưa mình cho em cái bài này sẽ củng cố cái từ vựng. Look at task 1. What's the weather like in your town, city? Read the words and write them in the correct column. Then add your own words. Okay? Okay. Now, Miss Linh, what's the weather like in your town or in your city? Thời tiết của thành phố bạn Your town, you can say, tell me about your town, your city. Cái town này là thị trấn. Còn city thì mình ở thành phố thì mình nói là thôi thì mình nói về cái nhiệt độ về cái thời tiết đúng không nhỉ? Tôi nói là well it's sunny, well it's rainy. What's the weather like in your city? Is is sunny.
Okay. Okay, let's read the words here. Bây giờ chị sẽ đọc cho em các từ này. Rainy, Rainy, dry, dry, warm, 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 cloudy, cloudy, cold, cold, humid, humid, hot, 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 sunny, sunny, cool, cool, windy, windy, wet, wet, snowy, snowy, snowy. snowy. Now, so we have some months below. We have May, August, October, September. You have to put all the words describing the weather condition. You have to put below each month here. Very clear. Đây là có các tháng này. Tháng May, tháng 5 này. August, tháng này. October, tháng 10 và December. Hai. Bây giờ chị sẽ đọc cái cụm chi tiết ở dưới đây. Đấy. Chị đặt các cái từ dưới xuống, tức là nó cũng có thể trùng lặp, vài cái, có thể là May phải là hot chẳng hạn, August có thể, October hơn một chút. Và bây giờ mình sẽ thử để cái cụm này vào trong cái Okay. column. Rồi, hey Miss Lee, have 5 minutes to complete.
Okay. I will check for you. Now in May we have a kind of hot weather, sunny weather, cloudy weather, warm weather, warm, so warm. Okay, August, sunny, dry, warm, hot, maybe. Okay, October, cold, wet, ooh, windy. Now in September, we have snowy, cold, windy, humid, maybe humid, and maybe dry. Okay. You know that when climate change comes, when climate change appears, the weather condition may change too. Tức là khi mà đổi thời tiết, cái sự biến đổi thời tiết đó đến đó, thì tất cả những cái điều kiện tiết của cái tháng đấy có thể thay đổi đúng không? Nó có thể lúc này lúc kia, lúc ẩm, khô, tùy thuộc, tùy thuộc. Bây giờ cái thời tiết nó không như ngày xưa nữa, nó cứ hay biến đổi linh tinh ấy, gọi là climate change, đổi thời tiết ấy. Gọi là biến đổi thời tiết thì nó sẽ vary, cái thời tiết nó cái điều kiện nó khác lạ lắm. Nhiều khi vào mùa đông rồi còn trải nghiệm được cái sự nóng. Okay, now let's move on to task 2. Listen to these weather and check the weather for each city. For example, the city Beijing, Mexico City, Tokyo, New York, Taipei. Tôi có Beijing là chị có biết là gì? Beijing, Bắc Kinh, Bắc Kinh. Thì chị xem là cái thời tiết là như thế nào. Cold, windy. Đấy, đây là cái số 1 là cái example nhé, là cái ví dụ cho chị. Đấy, mình xem là người ta đề cập đến cái kiểu thời tiết như thế nào và mình thích đấy thôi. Alright. Now, so are you ready? Yes. Let's listen. So Miss Linh, you have to take right on the screen here. Use the stamp, take here. You know it? Do you know this take? Bấm sao? Okay, so you have to open, annotate. Open, annotate. Cái biểu tượng có chữ bút này. Nó ghi là annotate. Chị vào. Xong rồi chị sẽ nhập vào cái stamp. Stamp á, chị thấy cái có chữ stamp là thích ấy. Xong chị ấn vào đây rồi. Okay. Thì hiểu cách để thấy chậm. Rồi, thì bây giờ mình sẽ làm. Let's get started. 1. And here is today's weather forecast for the international traveler. Let's start with Beijing. It will be a cold day in Beijing today and windy. The low will be 0 and the high will be 6 degrees. 2. Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 28. 3. Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 4. New York is going to have a windy day.
It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. 1, And here is today's weather forecast for the international traveler. Let's start with Beijing. It will be a cold day in Beijing today and windy. The low will be 0 and the high will be 6 degrees. 2, Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 28. 3, Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 4, New York is going to have a windy day. It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. Okay, good. Now let me check. Now in Beijing, very windy. Number 2, Mexico City. Warm and wet. Very good. So cloudy and rainy. New York, windy, cold. Taipei, cloudy, wet and hot. Very good. Very good. Now, so this is the more challenging task for you. Alright. So in this task, you have to write the temperatures. Chúng ta sẽ phải viết nhiệt độ. Chỉ xem low, high. Low là nhiệt độ thấp và high là nhiệt độ cao. Thấp là gì và high là gì? Đó. Write the temperatures nha. Rồi. You will listen 3 times for this task. Vì cái task này mình sẽ phải nghe và mình sẽ phải điền vào. Mình sẽ nghe hết 3 lần, nhiều hơn một chút. Okay, are you ready? Yes. 1, And here is today's weather forecast for the international traveler. Let's start with Beijing. It will be a cold day in Beijing today and windy. The low will be 0 and the high will be 6 degrees. 2, Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 28. 3, Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 4, New York is going to have a windy day. It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. Okay, Miss Ling, it will be more difficult for you when you listen to minus, okay, minus and then number and degree. Okay. Rồi, thế thì em sẽ chỉ cho chị cách mà ta nói về độ âm nhé. Dương không nói làm gì rồi. Đấy, Dương không nói làm gì ở độ âm thì người ta sẽ nói cái chữ minus đằng trước. Minus ta sẽ dùng đằng trước cái số độ anh -10 Celsius. Thì tức là người ta bảo là âm 10 độ C. Đấy. Bây giờ muốn nói là âm 8 độ C thì mình nói thế nào? Minus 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 8 8 Celsius. Celsius hoặc là dùng là degree cũng được. Minus 8 degree. Rồi, bây giờ mình nghe lại 2 lần nữa và mình xem là như thế nào. One more time. 1, And here is today's weather forecast for the international traveler. Let's start with Beijing. It will be a cold day in Beijing today and windy. The low will be 0 and the high will be 6 degrees.
2, Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 28. 3, Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 4, New York is going to have a windy day. It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. 1. And here is today's weather forecast for the international traveler. Let's start with Beijing. It will be a cold day in Beijing today and windy. The low will be 0 and the high will be 6 degrees. 2, Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 28. 3, Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 4, New York is going to have a windy day. It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. Okay. Now number 2, Mexico City. The low, the high. How about the low? The low degree. Kiến. Thế cái độ ở đâu ấy hả? Okay, you don't need to write degree. You just tell me. Okay, the temperature at the low and the high. Rồi bây giờ chị nói thôi, không cần biết. Mexico City. Rồi thì Mexico City. The low is thì 30. 30. rồi thì 13. 13. Are you sure? Yes. Correct answer here is 33 and 28. Correct. 1, It will be a cold day in Beijing today and 2, Mexico City will be warm and wet with a low of 23 degrees centigrade and a high of 33 degree. 23 degree centigrade. Đấy. Và gì nhỉ? grade and a high of 28. The high of 28. Yeah. Okay, number 3. 4 Low and of 4 degree. 4, right? And high? And high. 20. 20? 20 or 12? You have to distinguish between 20. Yeah, 4 and 20. But the correct answer here is 4 degrees and 12 degrees. Mình sẽ nghe lại nhé. Rất là nhiều người nhầm lẫn giữa 12 và 20. 3, Tokyo is expecting cloudy weather with heavy rain. The low will be 4 degrees and the high 12. 12, chứ không bảo là 20. Khi mà người ta nói 20, âm tiết đúng không? Lúc đấy mới là 20. Còn 12, một âm tiết thôi. Hai nhé. Được nhớ. Này. Nào, tí nữa là đúng đấy. Và như cuối. Minus 12. Minus
10 and -10 and 0. Okay, very good. -10 thì chúng ta sẽ đọc giữa minus. Đừng vứt của em cái chữ S đi. -10. Okay. -10 And 0. À. About type A. Type A. 3 and 30. 3 and 30. No, 13. 13. 13 and 30. 3 and 13. Now about the low. Yes. Action. Now, the low type A is 3. okay. 6. It's going to have a windy day. It will be very cold with a low of -10 and a high of 0. 5, In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and the high will be 30. Rồi, chị nghe là cái low là gì? 23. 20 thôi. 20 degree. Đấy, gọi là degree nhé. Đấy, đây là nghe lại. In Taipei, it will be cloudy, wet, and hot today. The low will be 20 degrees and 20 degree nhé. Và the high is the high will be 30. the high will be 30. 20 degree. 20 degree. Thì nghe là degree ấy, chị nghe như kiểu chữ 3 đúng không? Thì mình phải là 23. 20 degree. Người ta nói nhanh, đấy là cái kiểu nói rất là nhanh. Càng nghe nhiều là mình quen được. Now, this is the script here. Rồi, bây giờ là cái phần script, transcript và talk about the weather. Phần này mình sẽ cái phần về nhà của mình sẽ là chị sẽ đọc to 5 cái transcript này lên. Đó. 5 cái transcript này lên và cố gắng là đọc đúng cái gì nhỉ? Từ vựng nhé. Từ vựng tức là đúng cái pronunciation của nó. Chúng ta có rất là nhiều cách để chúng ta tra một từ để phát âm như thế nào đúng không ạ? Rồi, đấy. Đây là cái phần bài tập thứ nhất. Rồi bài tập thứ hai là chị sẽ nói về tiết. Nói về thời tiết mà chị thích. Ok, chị nói về thời tiết của chị mà chị thích và chị sẽ nói thêm cái degrees nhé. Nói thêm về nhiệt độ. Đấy, lấy ví dụ là 2 độ trở lên, từ 2 độ trở lên thì degrees này nó phải nói là degrees. S vào nhé. Ý là thay cái nhiệt độ ở đây vào không? Rồi, ví dụ chị nói về cái nhiệt độ mà chị yêu thích đi, ví dụ mùa hè, ví dụ chị thích mùa đông chẳng hạn. Nhưng mà mùa đông thì chị không thích quá lạnh. Ví dụ chị không thích quá lạnh đi, chị nói là well, the ideal degree would be about 20 degrees in winter. 20 độ vào mùa đông chẳng hạn như vậy. Đấy, kiểu như vậy. Nhưng mà em chỉ cần chị đọc các cái này lên, đọc to, đọc đúng từ là được, đúng trọng âm là được. Tiếp theo là cái phần kia chị sẽ nói về cái kiểu thời tiết mà chị thích nhé. Phần thứ hai này chị sẽ nói về kiểu thời tiết của chị thích và chị sẽ nói đầu tiên chị sẽ đề cập là what's the weather is like. What's the weather is like? Thời tiết như thế nào? Thời tiết gì? Đó là thời tiết gì? Why do you like it? Tại sao chị thích nó? Và where you can experience such a weather condition. Tức là cái nơi mà chị có thể trải nghiệm cái loại thời tiết như vậy. Bây giờ chị sẽ có 3 ý cho em. Ý thứ nhất là chị nói về cái thời tiết mà chị thích. Thứ hai là chị giải thích tại sao chị thích nó. Và cái thứ ba là chị sẽ nói là chị sẽ nói về những cái nơi mà nó kiểu thời tiết như thế này chị muốn sống. Okay. For example, well, my favorite weather is
windy. But I love windy because I sleep all day with a large blanket and I can curl myself up in such a heavy blanket. It's so warm. Well, I love Korea. I want to travel to Korea and to experience such a cold place, such a cold weather. Đó. Em thích mùa đông. Em thích mùa đông tại vì em thích được ngủ ở trong chăn vào mùa đông này. Xong rồi em thích sang bên Hàn để em có thể trải nghiệm cái thời tiết như này. Đấy, đây là ba ý chỉ cần phải nói nhé, nói đơn giản thôi. Okay. So this is the end of our lesson today. Thank you very much for attending this lesson. See you next time. Bye. Bye bye.